Xin chào các bạn. Video này mình muốn quay bởi vì có một bạn đã hỏi về tính cách của cô gái Nga. Thực ra bạn ấy hỏi về cách tán tỉnh cô gái Nga, nhưng mình nghĩ không có câu trả lời cho câu hỏi này. Nếu bạn là một người tự tin, nghiêm túc và có ý định nghiêm túc thì mình nghĩ bạn sẽ không gặp vấn đề gì trong tình yêu dù bạn thích cô gái nước mình hay nước ngoài. Trước hết mình muốn liệt kê mặt tốt và sau đó mặt xấu của cô gái đã lớn lên và sinh sống một thời gian dài ở xã hội Nga. Người nước ngoài thường nói họ thích cô gái Nga bởi vì cô gái Nga xinh đẹp, mắt tô sang chân dài, dáng vóc cân đối và đẹp. Còn các cô gái trẻ hiện nay cũng chăm sóc bản thân rất kỹ nữa. Họ đi tập thể thao và thể dục thường xuyên để giữ dáng. Hơn nữa, phụ nữ Nga ăn mặc đẹp. Họ ví dụ thậm chí ăn mặc đẹp cho một bữa tối bình thường hoặc là khi đi xem phim. Đối với phụ nữ Nga, học thời trang rất là quan trọng. Đấy là về mặt chất. Còn về mặt tâm lý thì cô gái Nga họ tự tin, tự trọng, trung hậu và ngay thẳng. Họ luôn luôn nói ra suy nghĩ của mình, không thích giả vờ tình cảm. Cô gái Nga phần lớn rất là độc lập và mạnh mẽ. Mình tìm thông tin mô tả phụ nữ Việt Nam và mình muốn nói là cô gái của hai dân tộc chúng ta có nhiều điểm chung, ví dụ như giỏi lựa chọn. Cô gái Nga vừa đi làm vừa giữ gìn nhà cửa sạch sẽ. Có vợ là người Nga hoặc là người Việt thì nhà sẽ luôn ấm cúng và sạch sẽ. Cô gái Nga có thể đi làm về và bắt tay nấu nướng dọn dẹp luôn. Thậm chí khi họ không muốn làm việc nhà, họ làm mọi việc rất có trách nhiệm. Còn cuối tuần họ tổ chức một ngày tổng dọn dẹp và vào ngày đó cả gia đình tham gia, rất vui và đoàn kết. Hầu hết các cô gái Nga kết hôn trước 30 tuổi. Tuy nhiên dù kết hôn, họ vẫn học hành và làm việc. Gia đình là giá trị chính trong hệ tọa độ cuộc đời của người phụ nữ Nga. Dù họ đi làm, học tập và xây dựng sự nghiệp, nhưng chồng con luôn là ưu tiên của họ. Cô gái Nga giống cô gái Việt, họ yêu thương gia đình của mình hết mực. Nhưng gia đình của người Việt bao gồm cả họ hàng gần xa, trong khi gia đình Nga nhỏ hơn và cô gái cô dâu tương lai không cần được mọi thành viên trong đại gia đình khuân ái. Cho nên bạn nếu yêu một cô gái Nga và muốn cưới cô ấy thì bạn phải sẵn sàng giải thích và dạy nhiều cho cô ấy về sự cần thiết và cách đối xử với họ hàng của mình. Trong văn hóa của người Nga không có phong tục đó. Nhưng nếu bạn được yêu bởi một cô gái Nga thật sự thì cô ấy sẽ chấp nhận mọi phong tục và truyền thống của bạn. Đừng ngờ điều đó. Còn nếu tình cảm của bạn không đủ cao thì tốt nhất đừng bắt đầu mối quan hệ. Cô gái Nga như mình đã nói rất độc lập, nhưng thậm chí cô ấy muốn thấy đàn ông mạnh mẽ quy tâm ở bên cạnh mình để có thể dựa vào được. Nếu bạn chinh phục được trái tim của một cô gái người Nga thì cô ấy sẽ rất trung thủy và đáng tin cậy. Tuy nhiên, cô ấy có lòng tự trọng cao. Nếu bạn coi thường, nói thổ lỗ hoặc không quan tâm đến cô ấy thì đừng đòi hỏi sự yêu thương và nhận quá xứng đáng. Nếu cô gái Nga yêu thì yêu rất lâu, cô ấy sẽ cố gắng giữ gìn bất kỳ mối quan hệ nào, thậm chí phá hoại với cô ấy. Nhưng nếu cô ấy quyết định ra đi thì cô ấy sẽ rời đi cho tốt và sẽ không có cách nào để trở về với nhau được. Có một điều nữa là nếu bạn yêu cô gái Nga thì hãy yêu cả gia đình của cô ấy. Gia đình Nga rất bền chặt và gắn bó. Nếu bạn chiếm được lòng tin của nhà gái người Nga thì họ sẽ coi bạn như là con của họ. Cô gái Nga đảm đương mọi việc trong nhà và không cần đến sự giúp đỡ của ai. Khi thiết bị hoặc nào đó trong nhà bị hỏng, chúng mình biết cách sử dụng không chỉ kéo cắt móng tay, dỗ móng tay mà còn cả dụng cụ của chồng khi chồng vắng nhà. Ví dụ hầu như mọi phụ nữ Nga có thể chặt củi nếu cần đốt lửa khi trời âm 30 độ. Có thể nói là phụ nữ Nga sở hữu tất cả những phẩm chất như một người đàn ông, nhưng cô ấy không khoe khoang về điều đó một chút nào. Khi có chồng ở bên cạnh, có người yêu bên cạnh thì cô ấy sẽ không can thiệp vào việc của đàn ông. Cô gái Nga không cần kim cương, cô ấy sẽ rất vui nếu nhận được một bó hoa hồng hoặc hoa cúc đơn giản. Cô ấy sẽ vui khi nhận được những món quà nhỏ. Đối với phụ nữ Nga, những điều nhỏ nhặt như đưa áo khoác giữa cửa mở hoặc là mở cửa xe và đỡ tay xuống xe rất quan trọng. Còn bây giờ mình định kể về mặt xấu của nhiều cô gái Nga. Trước hết,
nhiều người nước ngoài nói là nếu bạn muốn hẹn hò một cô gái Nga thì luôn luôn mỗi nơi mỗi lúc phải trả tiền cho họ khi mời họ đi xem phim hoặc là đi ăn nhà hàng. Điều này có tồn tại giữa phụ nữ Nga, nhưng mình nghĩ nó không hẳn đúng tùy người. Nhưng nếu nói về đa phần cô gái Nga thì có thể nói như vậy được. Thứ hai là nhiều cô gái Nga có khái niệm khá là sai, đó là họ thích phơi nắng, họ mê phơi nắng. Mỗi mùa hè họ chạy ra bãi biển hoặc là leo mái nhà để phơi nắng, và họ không nhận thức là điều này có thể dẫn đến nhiều vấn đề có liên quan đến da, đến sức khỏe nói chung. Một điều cuối cùng mà mình nghĩ ra đó là cô gái Nga giống như hầu như mọi phụ nữ trên thế giới thường đến trẻ khi hẹn gặp cô ấy do lý do khác nhau như trang điểm, làm kiểu tốt, làm đẹp, vân vân. Cho nên có khả năng nếu bạn gặp cô ấy người Nga thì có khả năng bạn phải đợi chờ từ 10 phút trở lên. Nói tổng kết, người nam nữ đều độc đáo, không thể nói là mô tả của mình về cô gái Nga chính xác. Đó chỉ là thông tin mình thu thập được từ nhiều nguồn và bổ sung sự ý chủ quan của bản thân nữa. Trong tình yêu, nếu hai người thuộc hai dân tộc khác nhau thì tất nhiên sẽ có nhiều mâu thuẫn và sự hiểu nhầm. Nhưng nếu cả hai người nghiêm túc thì vượt qua mọi sự khác biệt được. Sau một thời gian họ sẽ hòa hợp với nhau, và càng giao tiếp với nhau lâu càng thấu hiểu và yêu thương. Chỉ cần thời gian, kiên trì và học chấp nhận mọi sự khác biệt trong đối phương.